Chiến tranh và leo thang ở khu vực xung đột Israel-Palestine tiếp tục căng thẳng những ngày qua. Thay vì tận dụng thành công về mặt chiến thuật của Israel để tuyên bố chiến thắng ở Gaza, thúc đẩy lệnh ngừng bắn có thể chấm dứt tình trạng thù địch ở Lebanon, và đàm phán trao đổi tù nhân để đảm bảo trả tự do cho 101 con tin còn lại bị Hamas bắt giữ, Thủ tướng Benjamin Netanyahu khẳng định cuộc chiến sẽ tiếp tục cho đến khi quân đội Israel giải thoát những người bị bắt. Tại Lebanon, máy bay Israel đã thực hiện hơn 200 cuộc không kích trong những ngày vừa qua vào lãnh thổ Lebanon, bao gồm cả vùng ngoại ô thủ đô. Các mục tiêu đều là các cơ sở quân sự và tài chính, được cho là có liên quan đến Hezbollah. Một video trên mạng xã hội đã ghi được cảnh tấn công ở vùng ngoại ô phía nam Beirut, khoảng 5 cuộc không kích nhắm vào các khu dân cư phía nam Laylaki và Hadad ở thủ đô Lebanon. Được biết, ngày 24 tháng 10 ít nhất 17 người Palestine, bao gồm cả trẻ em, đã thiệt mạng trong một cuộc không kích của Israel vào một trường học tại trại Nuseirat ở miền trung dải Gaza, nơi những người dân phải di rời do giao tranh đang trú ẩn. Bệnh viện Al-Noda tại Nuseirat cho biết, Hamas cho biết Israel muốn xóa sổ cư dân ở phía bắc Gaza, và các quan chức y tế Gaza cho biết 3 bệnh viện hầu như không hoạt động. Khi cuộc chiến bước sang năm thứ hai, số người chết trong chiến dịch của Israel ở Gaza đã lên tới gần 43.000, khi vùng đất đông dân này bị tàn phá và hầu hết dân số phải di rời. Theo một trang nước ngoài NRC cho biết, đây là một năm tàn khốc, Jan Egeland, Tổng thư ký NRC cho biết. Trong 12 tháng, các sự kiện kinh hoàng ở vùng lãnh thổ Palestine bị chiếm đóng, Israel và Lebanon đã gây ra sự tàn phá, và hiện chúng ta đang ở bờ vực của một cuộc chiến tranh khu vực toàn diện. Hàng trăm nghìn thường dân đã thiệt mạng, bị thương hoặc phải di rời, và rất nhiều trẻ em vô tội vẫn bị chấn thương, đói khát và ốm đau. Một năm sau, chúng ta hiện không tiến gần hơn đến một thỏa thuận ngừng bắn so với những ngày đen tối nhất của chiến sự. Các chính phủ phải nhận ra rằng chừng nào vũ khí còn tiếp tục chảy vào Israel và các nhóm vũ trang phi nhà nước, thì các cỗ máy chiến tranh vẫn tiếp tục được tiếp nhiên liệu, và nỗi đau khổ của thường dân sẽ, phần lớn, là trách nhiệm của những kẻ đổ thêm dầu vào lửa. Họ nắm giữ chìa khóa để chấm dứt thảm kịch này, và họ phải làm mọi thứ trong khả năng của mình để đạt được điều đó. Hàng trăm nghìn người vẫn không được tiếp cận đầy đủ với các nhu cầu cơ bản như nơi trú ẩn, thực phẩm và nước sạch. Nhu cầu vẫn còn quá lớn so với nguồn cung cấp viện trợ do các hạn chế của Israel, sự xói mòn của cấu trúc xã hội và sự phá vỡ luật pháp và trật tự. Không có lý do gì để cho phép sự đau khổ này tiếp diễn, ông Al-Ghachi nói trong một cuộc phỏng vấn với đài truyền hình NTV, nói rằng cái chết của Sinwar sẽ không ngăn cản các hoạt động của Hamas mà chỉ củng cố quyết tâm của phong trào và động viên giới trẻ Palestine. Ông nhấn mạnh nguy cơ xảy ra xung đột ở nhiều nước trong khu vực, trong đó có Syria. Ông Al-Ghachi nói thêm, Israel không thể tồn tại nếu không có sự trợ giúp của Mỹ, không thể phạm tội ác ở Gaza và Lebanon nếu không có Mỹ. Tất cả vũ khí được sử dụng ở đó đều là của Mỹ. Nếu Washington có ý chí chính trị thực sự, họ sẽ có thể ngăn chặn các cuộc tấn công và ngăn chặn Israel. Đối với chúng tôi, Mỹ là đồng minh của những người theo chủ nghĩa phục quốc Do Thái. Nếu một cuộc chiến tranh quy mô lớn nổ ra trong khu vực, Mỹ sẽ bị lôi kéo vào đó. Chúng tôi không hề mong muốn điều này. Chiến tranh có thể lan sang các nước vùng vịnh, nhưng tôi chắc chắn rằng vẫn còn cơ hội ngoại giao. Chúng ta không thể phó mặc mọi việc theo ý muốn của một người trong chế độ theo chủ nghĩa phục quốc Do Thái. Gần đây, ngày 24 tháng 10, Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas đã đến hội nghị thượng đỉnh BRICS diễn ra ở Kazan, Nga, và nói rằng chúng tôi nhấn mạnh mong muốn nhà nước Palestine được chấp nhận vào Liên minh BRICS trong tương lai gần. Ông Abbas nói thêm, các nước BRICS đã trở thành đại diện cho vai trò có ảnh hưởng và quyết định trong việc thiết lập các chuẩn mực về hòa bình và an ninh quốc tế. Lần phát biểu này cũng có đầy hàm ý mà Hội đồng BRICS phải suy ngẫm. Gần đây, thành phố cảng Tyre thơ mộng của Lebanon thành một thị trấn ma do chiến tranh. Tyre được coi là an toàn trong phần lớn thời gian của năm mà nhóm vũ trang Hezbollah của Lebanon và Israel đã giao tranh, và giờ người dân lo ngại rằng không nơi nào ở Lebanon an toàn. Gần 1 trong 3 khu nhà ở bị phá hủy thành đống đổ nát vào thứ Tư. Các cuộc đột kích đã xé toạc mặt tiền của các công trình xung quanh. Khaled Ali, một ngư dân 59 tuổi nói rằng, chúng tôi rất lo lắng.
tình hình có thể giống như Gaza. Và Israel sẽ ban hành nhiều lệnh di tản hơn buộc tôi phải rời khỏi quê hương. Không giống như thế này vào năm 2006, điều này rất khó khăn. Họ đã không phá hủy nhiều như vậy. Câu hỏi ở đây là gì? Những buổi đàm phán và làm giảm xung đột giữa hai bên liệu có được tiếp thu, trong khi Israel tiếp tục các hoạt động quân sự mạnh mẽ ở phía bắc Gaza và vẫn nhận viện trợ về quân sự? Vậy đàm phán ở đây là cho có. Từ ngày 20 đến 24 tháng 10 năm 2024, cuộc tấn công của Israel vào dải Gaza đã gây ra hậu quả nhân đạo nghiêm trọng. Các đợt không kích của Israel đã nhắm vào các khu vực dân cư đông đúc. Khoảng 1,9 triệu người, chiếm 85% dân số Gaza, yêu cầu sơ tán. Các tổ chức nhân quyền như Human Rights Watch đã cáo buộc một số hành động của Israel là vi phạm luật pháp quốc tế, trong đó có việc sử dụng vũ khí như phốt pho trắng trong khu dân cư. Những hành động này làm dấy lên nhiều tranh cãi quốc tế về mức độ tuân thủ của Israel đối với các quy định nhân đạo quốc tế và quyền của dân thường trong các khu vực xung đột. Tuy nhiên, cho đến nay, nỗ lực hòa giải vẫn chưa đạt được nhiều kết quả, trong khi người dân Gaza tiếp tục chịu những tổn thất to lớn về cả sinh mạng và điều kiện sống. Cảm ơn các bạn đã theo dõi chương trình của chúng tôi hôm nay. Để bạn không bỏ lỡ bất kỳ thông tin quan trọng nào, hãy like, share và đăng ký kênh để không bỏ lỡ bất kỳ nội dung nào sắp tới.